ơi, đi sâu đi trong nào. Chưa có cắt được á. Cắt không được thì mẹ chụp rồi mẹ cắt. Nhưng mà lên hình đẹp đúng không? Có nắng, có xanh, có nước nữa đúng không? Nắng quá không? Nắng quá. Nắng quá hả? Quá con mẹ chỉnh cho tối chút. Đây con chỉnh cho tối chút cho. Đừng nó gọt hai cái lưng luôn không? Để thôi mẹ bấm vô thấy cái gì á mà mặt trời mà cái ẹt mà xuống mà bấm khó. Đây cái đường đỏ. Đường đỏ là cũng lần đầu tiên mà Tính thấy luôn. Còn mấy đứa đừng có thấy rồi thứ hai rồi. Hồi trước con bay ở ngoài chỗ cái bên cái đồng nội con thấy còn. À dạ, cái đồng nào chứ? Cái bên nhà ông nội á. À. Cái đậu trên cây chuối á. Ủa nhà ông nội có đồng đỏ vậy bữa đó chắc trời mưa hả? Bữa trời có mưa không? Đây là rơm chuồn chuồn là nó xuất hiện trời, trời. Ở vô đây không thấy chuyện biệt. Thuyền biệt với le le nó giờ nó còn trong quán nhậu á. Ồ, giờ đến cái khu vực này nè. Ngã ba sông. Chúng ta vậy thôi bên chúng ta sắp đón một cơn sóng từ con cái kia đi ngược mình đó. Cái ghe chuẩn bị tức không? Để là mình chặt đó. Cái con mọi người cắt chặt. Coi chừng với nước nha. Thôi gọi lên đi, gọi lên đi. Đã quá, đã quá, đã quá, đã quá. Thì nó bắt đầu tăng tốc, tốc độ quá thì kêu rớt rồi. Tăng tốc dùng flash. Chuẩn bị tăng tốc dùng flash. Tăng tốc dùng flash. Tăng tốc mà không bằng flash được. Wow, quay phim mà không có ngắm cảnh. Quay phim là ngắm cảnh chứ còn gì nữa. Quay phim nhìn trong đây có hình luôn nè, còn gì ngắm nữa. Cái thuyền này chạy chưa bằng khác đâu. Chạy cái gì ạ? Có gì kỳ vậy? Gò trắng rồi, gò trắng Đến rồi. con. Hello baby. Em, come on baby. Em. Hello. Vô. Hứng hờ vậy hả? Sao em hứng hờ vậy? Rồi chuẩn bị. Đâu mẹ chào đón. Châu. Nó làm gì với con trâu ra cò hả? Chúng ta hãy chào những người bạn nào. Chào. Hello. Ôi, lửa không? Hồi nãy con thấy cái chuồng giống như cái ong. Đã không? Lâu đi cứ đi. Trời còn có nhiêu đâu. Chắc vô tới cái bến đó đó. Vô bến đó xong rồi đi đâu qua chèo miền Tây. chạy miền Tây. Bây giờ mình đang đi trên thang máy rồi. Rồi mỏi tay quá. Ở đây sao chặt đất đây gì ta? Nó khỏi nghe được. Đây mấy cái cây tràm này là chặt làm bảo hộ mình làm cái
cổng á. Nó đổ ở hai bên nó nhìn giống như cái cổng á. Cái gì đó? Cái tràm nó đổ xe xưa hai bên á. Đang mà nhau giống như cái cổng á. Cà mau luôn. Về miền Tây. Thôi chị không đúng luôn vậy. Chị đã nói em hát câu. Trời ơi nói. Bà để cho Ngú hát hả bé ơi? Hát tao nghe ai? Tao với con Ly đề ba cho nó đó. Thì hai đứa tao đều có ba cho. Hỏi mấy người khách bên kia coi bên kia có gì vui Trời không? ơi trời, vui mà, đi cho hết. Rồi, Nhà hàng kìa. Thuyền đã cập bến. Em đứa không nấu uống cái này rồi đi chơi tiếp nè. Hello. Hello. Mà không chưa. Có dễ bền, mọi người có dễ bền lên. Rồi chị. Đây là cặp. Mày treo là cái vụ đó. Làm chén chưa? Tao có khả năng chèo đó. Nếu mà không đi thuyền máy